Trong thời đại mà một chiếc drone nhỏ bằng bàn tay cũng có thể khiến cả hệ thống phòng không trị giá hàng triệu đô phải tắt thở, Trung Quốc bất ngờ tung ra quái vật FK-3000, tổ hợp có thể phóng 96 tên lửa chỉ trong một lần khai hỏa. Một con số khiến cả Panzer của Nga cũng phải dè chừng. Điều gì khiến FK-3000 được mệnh danh là sát thủ diệt drone đáng sợ nhất châu Á? Vì sao Bắc Kinh lại tự tin phô diễn hệ thống này ngay trong các buổi duyệt binh, trước sự theo dõi sát sao của thế giới? Và quan trọng hơn, liệu thứ vũ khí mới này có thể thay đổi hoàn toàn cán cân tác chiến trong bối cảnh UAV đang thống trị chiến trường Ukraine và Trung Đông? Trước khi đi sâu vào bí mật công nghệ bên trong FK-3000, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích quân sự đặc biệt quan trọng ngay sau đây. Sự xuất hiện của FK-3000 không phải là một bước tiến ngẫu nhiên, mà là kết quả của sự thay đổi toàn diện trong tư duy phòng không của Trung Quốc trước những mối đe dọa mới đang định hình lại chiến tranh hiện đại. Từ cuộc xung đột Nga, Ukraine đến hàng ngàn vụ tấn công bằng UAV tại Trung Đông, thế giới đang chứng kiến một sự thật không thể phủ nhận, thời đại mà những hệ thống phòng không cồng kềnh, đất đỏ bảo vệ bầu trời đã kết thúc. Thay thế vào đó là cuộc chiến âm thầm nhưng nguy hiểm giữa những đàn drone giá vài trăm đô và các tổ hợp phòng không phải liên tục thích nghi để tồn tại. Trung Quốc, quốc gia có tốc độ phát triển công nghệ quân sự thuộc nhóm nhanh nhất thế giới, hiểu rõ điều đó. Và FK-3000 chính là câu trả lời mạnh mẽ mà họ muốn gửi đến tất cả các đối thủ tiềm tàng. Được phát triển bởi Tập đoàn Công nghiệp Khoa học Hàng không Vũ trụ Trung Quốc, CASIC, FK-3000 mang trong mình mục tiêu rất rõ ràng, tạo ra một hệ thống phòng không tầm ngắn có thể hoạt động độc lập, có khả năng xử lý các đợt tấn công bão hòa bằng UAV mà không bị quá tải hỏa lực. Trung Quốc không giấu giếm tham vọng đưa FK-3000 trở thành xương sống trong mạng lưới phòng thủ các thành phố lớn, các trung tâm chỉ huy chiến lược và các tuyến hậu cần nơi mà drone cảm tử và drone trinh sát đã chứng minh khả năng gây thiệt hại nghiêm trọng. Đây cũng là lý do tại sao ngay từ thiết kế ban đầu, FK-3000 đã được xây dựng theo hướng mô đun, đủ linh hoạt để thích ứng với nhiều nhiệm vụ khác nhau và sẵn sàng nâng cấp khi các mối đe dọa tương lai thay đổi. Nền tảng mang FK-3000 là chiếc xe tải quân sự Shanxi SX22206x6 trừ loại xe nổi tiếng với độ bền, khả năng vượt địa hình và cấu trúc mạnh mẽ đủ để chịu tải trọng nặng. Cabin của xe được bọc thép chống đạn nhẹ và mảnh vỡ, đảm bảo an toàn cho kíp chiến đấu khi hoạt động gần chiến tuyến. Việc lựa chọn xe bánh lốp thay vì khung gầm bánh xích thể hiện tư duy chiến thuật rất rõ ràng. FK-3000 phải đủ nhanh để di chuyển giữa nhiều điểm chiến đấu, triển khai trong thời gian ngắn và rút lui trước khi bị đối phương phản pháo. Trong bối cảnh chiến trường hiện đại, sự sống còn của một hệ thống phòng không phụ thuộc không chỉ vào khả năng bắn hạ mục tiêu mà còn vào tốc độ bắn rồi biến mất. Điểm nhấn đầu tiên gây ấn tượng mạnh trong thiết kế FK-3000 chính là tháp pháo không người lái. CASIC đã lựa chọn cấu trúc turret tự động để giảm thiểu rủi ro cho con người, đồng thời tạo không gian tối ưu cho việc tích hợp nhiều khí tài hơn trong cùng một diện tích. Bên trong tháp pháo này là toàn bộ trái tim của FK-3000, các cảm biến, radar, trạm quang học, máy tính điều khiển hỏa lực, cùng 2 cụm POD tên lửa với khả năng tùy biến cực kỳ linh hoạt. Việc loại bỏ sự hiện diện của con người khỏi turret cho phép hệ thống hoạt động hiệu quả hơn trong môi trường bị pháo kích, bị UAV tấn công hoặc khi cần duy trì hỏa lực liên tục trong nhiều giờ liền. Một trong những yếu tố làm cho FK-3000 trở nên đặc biệt là triết lý thiết kế mô đun. Trung Quốc không xây dựng hệ thống này như một cấu trúc cố định mà như một bộ khung có thể thay đổi tùy thuộc nhiệm vụ. Các POD tên lửa hai bên turret có thể thay đổi giữa tên lửa cỡ lớn và tên lửa mini. Cảm biến có thể nâng cấp, radar có thể thay thế bằng phiên bản mạnh hơn mà không cần chỉnh sửa toàn bộ hệ thống. Triết lý này giúp FK-3000 không bị lỗi thời trước sự phát triển quá nhanh của công nghệ UAV toàn cầu. Hơn nữa, CASIC còn thiết kế khả năng kết nối FK-3000 với các phương tiện không người lái mặt đất, UGV. Mỗi UGV có thể mang thêm 24 tên lửa đánh chặn nhỏ, từ đó mở rộng phạm vi và mật độ hỏa lực lên mức vượt xa nhiều hệ thống cùng loại trên thế giới. Khả năng cơ động của FK-3000 phù hợp với chiến thuật phòng thủ điểm, một dạng chiến thuật trong đó hệ thống phòng không không phải bảo vệ một khu vực quá rộng mà tập trung vào các mục tiêu trọng yếu như sân bay, kho đạn, bãi tập kết phương tiện hay khu vực trung tâm thành phố. Trong chiến tranh hiện đại, các điểm này thường là mục tiêu ưu tiên của UAV cảm tử. Với tốc độ triển khai nhanh, cảm biến mạnh và hỏa lực dày đặc, FK-3000 được thiết kế như một lá chắn tầm gần sát cánh cùng các đơn vị cơ giới hóa hoặc làm nhiệm vụ bảo vệ tuyến tiếp tế. Không chỉ phục vụ chiến đấu, FK-3000 còn được thiết kế để hòa nhập vào mạng phòng không tổng thể của Trung Quốc. Hệ thống liên kết dữ liệu giữa FK-3000 và các đơn vị khác giúp nó không chỉ dựa vào cảm biến của chính mình mà còn nhận được thông tin mục tiêu từ radar cảnh giới tầm xa, hệ thống phòng không tầng cao hoặc các trạm quan sát UAV của quân đội. Chính khả năng chia sẻ dữ liệu này biến FK-3000 thành một phần trong lưới phòng không thông minh, nơi các mục tiêu được theo dõi liên tục và bàn giao cho từng đơn vị phù hợp nhất. Việc Trung Quốc giới thiệu FK-3000 lần đầu tại Airshow China 2022 và sau đó xuất hiện trong các buổi duyệt binh vào tháng 8 năm 2025 là dấu hiệu cho thấy hệ thống này không còn nằm trên giấy. Nó đã đi vào biên chế, đã trải qua các bài kiểm tra thực địa và đã được tích hợp vào lực lượng phòng không của BA.
Điều này không chỉ khẳng định năng lực sản xuất nhanh của Trung Quốc mà còn cho thấy họ đang chuẩn bị một mạng phòng thủ nhiều tầng để đối phó với các tình huống chiến tranh mới, nơi UAV sẽ đóng vai trò trung tâm như tên lửa hành trình của thế kỷ trước. Với sự kết hợp giữa tư duy thiết kế hiện đại, nền tảng cơ động và mục tiêu hoạt động rõ ràng, FK3000 đã đặt viên gạch đầu tiên cho một kỷ nguyên phòng không tầm ngắn hoàn toàn mới. Và những gì nó thể hiện trong phần hỏa lực còn khiến cả thế giới phải giật mình. Khi nhìn vào FK3000, điều đầu tiên khiến cả giới quân sự phải dừng lại chính là mật độ hỏa lực cực kỳ bất thường của nó. Trong khi phần lớn các hệ thống phòng không tầm ngắn trên thế giới chỉ mang từ 8 đến 24 tên lửa, FK3000 lại có khả năng mang tối đa 96 tên lửa đánh chặn mini, một con số vượt xa mọi chuẩn mực hiện tại. Khả năng này không chỉ mang tính phô diễn mà là lời đáp trả trực tiếp trước các cuộc tấn công bão hòa bằng UAV, nơi hàng chục đến hàng trăm drone giá rẻ có thể ập đến cùng lúc, buộc hệ thống phòng không phải phản ứng nhanh, chính xác và liên tục trong thời gian dài. Trung Quốc đã hiểu rõ rằng chiến trường tương lai sẽ không còn xoay quanh những mục tiêu lớn, mà sẽ bị thống trị bởi vô số mục tiêu nhỏ, khó phát hiện và nguy hiểm theo cách hoàn toàn mới. Trái tim của hỏa lực FK3000 chính là tên lửa mini đánh chặn, micro missile. Với đường kính chỉ khoảng 40 mm, mỗi tên lửa nhỏ được đóng gói theo cấu hình quad package, tức 4 quả trong một ống phóng. Điều này cho phép FK3000 chứa số lượng tên lửa gấp nhiều lần các tổ hợp truyền thống mà không tăng kích thước hay trọng lượng hệ thống. Những tên lửa này có tốc độ bay khoảng 600 m/giây, đủ nhanh để bắt kịp các UAV cỡ nhỏ vốn có khả năng cơ động mạnh và thay đổi hướng liên tục. Tầm bắn tối đa của chúng đạt khoảng 5 km, lý tưởng cho việc tiêu diệt các mục tiêu bay thấp, chậm nhưng nguy hiểm như drone cảm tử. Drone trinh sát hay các UAV tự sát được sử dụng rộng rãi trong các cuộc xung đột gần đây. Một trong những bước tiến quan trọng nhất của các tên lửa mini này nằm ở đầu dò hồng ngoại ảnh nhiệt IIR cùng chế độ bắn và quên. Điều này cho phép tên lửa tự khóa mục tiêu ngay sau khi phóng, không cần hệ thống dẫn bắn tiếp tục chiếu xạ hay theo dõi. Trong chiến trường nơi hàng chục UAV lao đến từ nhiều hướng, sự tự động hóa này cực kỳ quan trọng. Thời gian đánh chặn chỉ từ 4 đến 6 giây giúp FK3000 duy trì nhịp phản ứng nhanh, đồng thời tăng xác suất tiêu diệt lên mức 85% đối với máy bay cánh cố định cỡ nhỏ và khoảng 65% đối với tên lửa dẫn đường tầm thấp, con số đáng nể với tên lửa kích thước chỉ bằng một chai nước. Không chỉ dựa vào số lượng, FK3000 còn sở hữu tên lửa lớn FK3000L, dựa trên nền tảng của FK1000. Với tầm bắn đạt tới 22 km, chúng được thiết kế để xử lý các mục tiêu lớn hơn như trực thăng, UAV tầm trung, máy bay không người lái có tải trọng lớn hoặc tên lửa hành trình bay thấp. Mỗi bên turret có 12 ống phóng, cho phép tăng giảm số lượng tên lửa lớn hoặc nhỏ tùy theo nhiệm vụ. Một đơn vị có thể mang 48 tên lửa mini mỗi bên hoặc trộn lẫn giữa mini và tên lửa lớn để tạo ra cấu hình hỏa lực cân bằng hơn. Chính khả năng tùy biến này biến FK3000 trở thành một trong những hệ thống linh hoạt nhất trên thế giới trong phân khúc phòng không tầm ngắn. Bên cạnh tên lửa, pháo tự động 30mm của FK3000 đóng vai trò tuyến phòng thủ cuối cùng. Với tầm bắn hiệu quả khoảng 4 km, pháo 30mm sử dụng đạn nổ gần hoặc đạn nổ không khí, airbursting, tạo ra một vùng mảnh rộng để tăng khả năng tiêu diệt drone cỡ nhỏ. Đối với các mục tiêu chỉ cách vài trăm mét, pháo 30mm là lựa chọn tối ưu, nhất là trong các tình huống tên lửa khó khóa mục tiêu hoặc khi hệ thống cần tiết kiệm đạn tên lửa cho các đợt tấn công lớn hơn. Việc kết hợp cả tên lửa và pháo giúp FK3000 có thể đối phó với nhiều loại mục tiêu ở các khoảng cách khác nhau, tạo nên một lớp phòng thủ đa tầng ngay trong cùng một hệ thống. Tuy nhiên, để sử dụng số lượng vũ khí lớn như vậy, FK3000 cần một bộ não cực kỳ mạnh mẽ. Và đó chính là phần radar mảng pha hiện đại được thiết kế tối ưu hóa cho mục tiêu thấp, chậm, nhỏ. Hệ thống radar này bao gồm một radar chính và 3 panel nhỏ hơn, tạo ra khả năng bao quát 360 độ với tầm phát hiện từ 150m đến 30 km. Radar có thể theo dõi mục tiêu di chuyển với tốc độ từ 2,5m/giây đến hơn 400m/giây, cho phép hệ thống nhận diện từ drone siêu nhỏ đến tên lửa hành trình tốc độ cao. Trong bối cảnh kẻ thù có thể tung UAV từ mọi hướng và mọi độ cao, việc phát hiện sớm là yếu tố sống còn, và FK3000 đã được trang bị đúng thứ mà nó cần. Hệ thống radar của FK3000 hoạt động đơn độc. Nó được bổ sung bởi trạm quang điện tử, OES, gồm camera quang học và camera hồng ngoại, giúp hệ thống duy trì khả năng theo dõi ban đêm, trong điều kiện thời tiết xấu hoặc khi bị gây nhiễu radar. Trạm OES hoạt động như đôi mắt thứ hai, xác thực mục tiêu và tăng độ chính xác cho từng cú bắn. Bên cạnh đó, FK3000 còn tích hợp khả năng gây nhiễu điện tử, giúp vô hiệu hóa liên kết điều khiển giữa drone và người điều khiển từ xa, biến chúng thành mục tiêu mù dễ bị tiêu diệt hơn. Một điểm đáng chú ý khác là FK3000 có khả năng chia sẻ thông tin qua anten liên lạc ngoài tầm nhìn, BLOS. Điều này cho phép hệ thống không chỉ phụ thuộc vào cảm biến của chính nó mà còn nhận dữ liệu từ các radar hoặc đơn vị phòng không khác trong mạng chiến thuật chung. Một mục tiêu được phát hiện ở cách xa hàng chục km có thể được chuyển sang cho FK3000 xử lý mà hệ thống không cần phải tự tìm kiếm lại từ đầu. Trong môi trường tác chiến nhanh, khả năng chia sẻ dữ liệu này tạo ra sự khác biệt giữa sống sót và bị áp đảo.
Tầm đánh chặn tổng thể của FK-3000 trải dài từ 300m đến 12 km, một con số lý tưởng cho nhiệm vụ phòng thủ điểm. Nếu sử dụng tên lửa lớn, tầm này có thể mở rộng lên 20 km. Chính sự linh hoạt trong phạm vi tác chiến giúp FK-3000 phù hợp với cả nhiệm vụ bảo vệ căn cứ, hộ tống đoàn xe, bảo vệ tuyến tiếp tế hoặc đứng chung trong đội hình phòng không nhiều tầng của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Với số lượng tên lửa vượt trội, radar tinh vi và sự kết hợp hài hòa giữa pháo, tên lửa, chiến tranh điện tử, FK-3000 đã bước lên một cấp độ rất khác so với những hệ thống SHORAD thông thường. Nó không chỉ là một vũ khí, mà là một máy nghiền UAV đúng nghĩa trên chiến trường hiện đại. Khi FK-3000 xuất hiện trong các buổi diễn tập duyệt binh của Trung Quốc, điều khiến giới quan sát quốc tế chú ý nhất chính là sự tương đồng của nó với hệ thống Panzer của Nga. Nhưng càng phân tích sâu, sự tương đồng ấy chỉ nằm ở hình dáng và triết lý tổ hợp pháo, tên lửa chứ không hề đồng nhất về khả năng tác chiến. Trên nhiều khía cạnh, FK-3000 đã thể hiện rõ tham vọng của Trung Quốc trong việc tạo ra một hệ thống vượt trội hơn, linh hoạt hơn và đặc biệt nguy hiểm trong bối cảnh chiến trường hiện đại đang bị thống trị bởi UAV. Đầu tiên, cần nhìn vào con số cơ bản nhất, mật độ hỏa lực. Panzer S1 của Nga, phiên bản được sử dụng rộng rãi và nổi tiếng nhất hiện nay, mang theo 12 tên lửa 57E6 và 2 pháo 30mm song song. Panzer SMDE, phiên bản nâng cấp theo hướng chống UAV, có thể tăng số lượng tên lửa lên 48 bằng việc sử dụng các đạn tên lửa mini. Tuy nhiên, mức tối đa 48 vẫn chỉ bằng một nửa so với 96 tên lửa mini mà FK-3000 có thể mang theo. Trong chiến tranh nơi drone cảm tử xuất hiện theo từng đàn, với số lượng có thể lên đến hàng chục chiếc trong một đợt tấn công, việc Trung Quốc đặt trọng tâm vào số lượng tên lửa đã phản ánh rõ sự hiểu biết về bản chất các mối đe dọa hiện nay. Một điểm khác biệt lớn nằm ở tư duy thiết kế. Panzer được phát triển từ những năm 1990, trải qua nhiều nâng cấp nhưng vẫn dựa trên triết lý phòng không hỗn hợp cổ điển, nơi các mục tiêu chủ yếu là máy bay, trực thăng và tên lửa dẫn đường. Trong khi đó, FK-3000 sinh ra trong thời đại UAV nở rộ, từ UAV trinh sát nhỏ đến drone cảm tử Shahed, từ drone tự chế vài trăm đô đến UAV mang bom chính xác cao. Điều này khiến FK-3000 được tối ưu hóa ngay từ đầu cho khả năng chống mục tiêu nhỏ, thấp, chậm mà Panzer chỉ được chỉnh sửa lại để thích ứng. Chính sự hiện đại trong tư duy thiết kế này giúp FK-3000 có lợi thế về khả năng phản ứng và theo dõi mục tiêu. Về radar, Panzer sử dụng radar băng tần S và radar điều khiển hỏa lực băng tần X. Dù có độ chính xác cao, radar của Panzer được thiết kế chủ yếu để phát hiện mục tiêu cỡ lớn và trung bình. Trong khi đó, FK-3000 sở hữu radar mảng pha cải tiến, tối ưu hóa cho mục tiêu cực nhỏ, điển hình là UAV cánh cố định hoặc UAV 4 cánh quạt. Với tầm phát hiện từ 150m đến 30 km, cùng khả năng theo dõi các vật thể di chuyển từ tốc độ rất thấp đến tốc độ cao, FK-3000 thể hiện ưu thế rõ rệt trong môi trường tác chiến nơi kẻ thù có thể sử dụng UAV bay thấp để lẩn tránh radar truyền thống. Một điểm khác biệt đáng kể khác là khả năng liên kết dữ liệu. FK-3000 được thiết kế để hoạt động như một mắt xích trong mạng phòng không hợp nhất của Trung Quốc. Nó có thể chia sẻ dữ liệu qua anten liên lạc ngoài tầm nhìn, phối hợp với radar cảnh giới hoặc các đơn vị phòng không khác để tạo ra một không gian tác chiến chung. Panzer cũng có khả năng liên kết dữ liệu, nhưng các hệ thống Nga thường gặp hạn chế trong việc tích hợp vào mạng lưới đa tầng hiện đại giống như cách Trung Quốc đang theo đuổi. Về vũ khí, pháo 30mm trên Panzer có tốc độ bắn nhanh hơn nhưng dựa vào đạn truyền thống, trong khi FK-3000 sử dụng đạn nổ gần và đạn nổ không khí, phù hợp hơn cho việc chống UAV nhỏ. Tên lửa của Panzer có tầm bắn xa hơn, lên đến 20 km, nhưng lại bị đánh giá là quá đắt đỏ để sử dụng đối phó với các UAV giá rẻ. Ngược lại, tên lửa mini của FK-3000 chi phí thấp, tốc độ phóng nhanh và có thể triển khai với số lượng lớn để tạo ra lưới đánh chặn dày đặc, điều cực kỳ quan trọng trong chiến tranh hiện đại. So sánh FK-3000 với các hệ thống phương Tây cũng cho thấy nhiều khác biệt thú vị. Striker SHORAD của Mỹ chỉ mang 8 tên lửa Stinger, thậm chí không có pháo cỡ lớn tích hợp sẵn. Điều này cho thấy SHORAD của Mỹ thiên về vai trò hộ tống cơ động, nhưng không thể đối phó với các đợt tấn công bão hỏa bằng UAV. Iron Dome của Israel tuy nổi tiếng nhưng không phải là hệ thống phòng không tầm ngắn được thiết kế để chống UAV 7 đàn. Tên lửa Tamir của Iron Dome rất đắt, khiến việc bắn hạ UAV giá rẻ trở thành cuộc chiến không cân xứng về chi phí. Trong khi đó, FK-3000 sử dụng tên lửa mini giá thấp hơn rất nhiều. Hệ thống châu Âu như SAM-T tập trung vào phòng thủ tầm trung, tầm xa, ít phù hợp với vai trò phòng thủ điểm trước UAV nhỏ. Các radar của châu Âu tuy hiện đại nhưng không được tối ưu hóa cho mục tiêu siêu nhỏ như drone quadcopter. Điều này khiến FK-3000 nổi lên như một hệ thống được sinh ra đúng thời điểm và đúng nhu cầu chiến trường hiện đại, nơi UAV chiếm vai trò áp đảo. Một yếu tố gây chú ý nữa là chi phí triển khai. Giá của mỗi hệ thống FK-3000 được ước tính khoảng 5 triệu USD, thấp hơn rất nhiều so với các hệ thống phòng không tầm trung hoặc tầm xa. Điều này cho phép Trung Quốc triển khai số lượng lớn, tạo thành lưới phòng không dày đặc bao phủ các khu vực chiến lược. Sự kết hợp giữa giá rẻ,
Khả năng cơ động cao và hiệu suất tác chiến lớn khiến FK-3000 trở thành lựa chọn hấp dẫn không chỉ đối với Trung Quốc mà còn với các quốc gia có ngân sách quốc phòng hạn chế. Khi tổng hợp mọi yếu tố, từ hỏa lực, radar, cơ động, chi phí cho đến triết lý thiết kế, có thể thấy FK-3000 là một bước tiến mang tính chiến lược của Trung Quốc trong lĩnh vực phòng không tầm ngắn. Nó không được tạo ra để cạnh tranh trực tiếp với Panzer hay Iron Dome, mà được sinh ra để thống trị chiến trường nơi UAV, đặc biệt là UAV giá rẻ, đang trở thành mối đe dọa lớn nhất. FK-3000 không chỉ là vũ khí, mà là lời tuyên bố rằng Trung Quốc sẵn sàng thích nghi nhanh hơn bất kỳ ai trước sự thay đổi của chiến tranh hiện đại. Sự xuất hiện của FK-3000 không chỉ là dấu hiệu cho thấy Trung Quốc đang đẩy mạnh nghiên cứu vũ khí công nghệ cao, mà còn phản ánh một thực tế rõ ràng của chiến tranh hiện đại. Những hệ thống phòng không truyền thống đang gặp thách thức cực lớn trước sự bùng nổ của UAV giá rẻ. Đạn drone có thể xuất hiện từ nhiều hướng, bay thấp, bay chậm, kích thước nhỏ đến mức radar cũng khó có thể phát hiện đúng thời điểm, nhưng lại mang theo sức sát thương không thể xem thường. Các hệ thống như Patriot, S-400 hay thậm chí là Panzer, vốn được xem là mạnh mẽ, đều bộc lộ hạn chế đáng kể trước các cuộc tấn công bão hòa bằng UAV trong vài năm qua. Trong bối cảnh đó, FK-3000 đã đi theo một hướng hoàn toàn khác. Thay vì tập trung vào hỏa lực đất đỏ, công kênh hay tầm bắn xa, Trung Quốc chọn tạo ra một hệ thống có mật độ hỏa lực cực lớn, chi phí thấp hơn, khả năng phản ứng nhanh và đặc biệt tối ưu hóa để đối phó với các mục tiêu nhỏ. Việc tích hợp tới 96 tên lửa mini, pháo 30mm, radar mảng pha tối ưu cho mục tiêu thấp, chậm, nhỏ, cùng trạm quang điện tử và hệ thống gây nhiễu đã biến FK-3000 thành một cỗ máy nghiền UAV thực sự. Đây không chỉ là nâng cấp nhỏ trong quân đội Trung Quốc, mà có thể là hình mẫu của những hệ thống phòng không thế hệ mới trên toàn thế giới. Nếu nhìn vào chiến trường Ukraine, nơi các UAV cảm tử hoạt động với tần suất dày đặc, hoặc các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng ở Trung Đông, có thể thấy rõ lý do FK-3000 ra đời. Thế giới đang cần những hệ thống đủ linh hoạt, đủ nhanh, đủ hiệu quả để đối phó với làn sóng UAV đang thay đổi cuộc chơi. Và Trung Quốc, với tốc độ công nghiệp quân sự đáng kinh ngạc, đã tung ra FK-3000 đúng vào thời điểm then chốt. So với Panzer của Nga, SHORAD của Mỹ hay Iron Dome của Israel, FK-3000 mang phong cách rất riêng, thiết kế mô đun, tùy biến linh hoạt, chi phí thấp, khả năng chia sẻ dữ liệu tốt và sẵn sàng hoạt động độc lập. Điều này giúp nó không chỉ phù hợp chiến tranh quy mô lớn mà còn lý tưởng cho phòng thủ thành phố, căn cứ quân sự, tuyến hậu cần hoặc bảo vệ lực lượng cơ động. Trong tương lai, khi UAV ngày càng rẻ và hiệu quả hơn, các hệ thống như FK-3000 rất có thể trở thành tiêu chuẩn chung của phòng thủ tầm ngắn. Video phân tích này chỉ là bước đầu để bạn hiểu rõ cách mà FK-3000 có thể thay đổi chiến trường hiện đại. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những công nghệ quân sự bí mật, những vũ khí thay đổi cục diện chiến tranh hay các câu chuyện hậu trường mà báo chí không bao giờ kể hết, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Mỗi lượt đăng ký của bạn là động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những phân tích sâu sắc nhất, chính xác nhất và hấp dẫn nhất về thế giới quân sự đang biến động từng ngày.